Ăn ba cái này bỏ ra nè. Cô đang lạng cá nè mọi người. Cá lóc cô ha. Dạ cá lóc. Ồ, cái miếng cá nó bự luôn. Cô chỉ làm cái khâu này thôi hả? Cô chỉ đứng lại. Tôi làm chút xíu à, có thằng cháu nó qua nó sắc rồi. Dạ. Vậy là xong rồi đó. Đây là đặc trưng của quán Cật nè mọi người. Cái này mình chỉ ngâm nước với nước đá vậy thôi là khử mùi được rồi hả chú? Xương thịt. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện nay thì Phú đang ở quận 11. Nay chúng ta đi dậy sớm đi ăn hủ tiếu người Hoa ở địa chỉ 101 Thái Phiên, phường 2, quận 11. Ở đây sẽ bán hủ tiếu thập cẩm, cá, rất là nhiều thứ, rồi có cật nữa, có thịt nữa. Đặc biệt cái cật ở đây thì có là cật gân cật. Rồi thì quán bán rất là đông buổi sáng luôn, bán từ khoảng 6 giờ sáng cho tới 11 giờ trưa đó, không có ngày nào nghỉ hết nha mọi người. Rồi cả nhà like, share và ấn vào nút subscribe và cùng theo dõi tiếp nha. Ăn ba cái này bỏ ra nè. Cô đang lạng cá nè mọi người. Cá lóc cô ha. Dạ cá lóc. Ồ, cái miếng cá nó bự luôn. Cô chỉ làm cái khâu này thôi hả? Cô chỉ đứng lại. Tôi làm chút xíu à, có thằng cháu nó qua nó sắc rồi. Dạ. Vậy là xong rồi đó. Cái này của nó với lại của ông chủ bán này, chứ tôi giống như cái thời gian rảnh phụ làm chút thôi. Dạ. Đó, mọi người thấy đao pháp của cô không? Rất là đều, như sushi. Nó đều không? Đó. Đao pháp của mấy cô hủ tiếu là không thể nào xem thường được đâu nha. Đó, filet cá bự không? Bây giờ mình bỏ cái xương này. Bỏ cái xương. Cái xương nè, cái xương đó. Vậy lá ví dụ như ở nhà mình có ăn ấy, mình lạng xương rồi. Dạ. Chứ khách là để động xương nhỏ đâu cũng đâu có ăn được đâu. Là coi như cái đó mình không có bán. Không, cũng bán, ví dụ như là nhiều khi lạng á, có thằng cháu nó lạng hay lắm. Dạ. Còn tôi thì lạng thì cũng biết lạng, nhưng mà chỉ sợ mình lạng dính xương á. Dạ. Mỏng này. Cá này như là cá lóc. Nhưng mà là có trụng sơ gì rồi phải không cô? Thì không, sống á, còn sống tươi luôn, mà tươi khách ăn mới trụng vô nước lèo. Mà nhìn giống trụng sơ một nước quá ha. Có, nó tươi mà. Dạ. Đây là thịt gì cô? Thịt nạc lưng. Nạc lưng. Thịt này là mềm cho khách ăn mới được, chứ mình mua nạc kia nó cứng lắm. Rồi mình bỏ hết mỡ ra. Phải lạng cho sạch vậy nè, em thấy. Chứ để gì khách nào ăn nó lợn cợn mỡ người ta đâu có chịu. Mấy mỡ này cũng bỏ, cô đâu có thắng đâu, mình đâu có sự. Nhiều khi mình xài, mình làm nạc sai á, dạ. Xài như mà có nạc có mỡ.
Cái này đâu có bán cho khách ăn được. Dạ. Có gân, có mỡ rồi kia khách ăn lợn cợn người ta không ăn. Nạc là phải nạc cho ngon, cho mềm. Ok. Đây là đặc trưng của quán Cật nè mọi người. Bây giờ chú làm cái này là sao chú? Thì chỉ lạng ra thôi. Lạng ra luôn. Lạng ra miếng rồi đó. Cái này mình chỉ ngâm nước với nước đá vậy thôi là khử mùi được rồi hả chú? Cái cật gân là cái nào chú? Gân là cái nải trụng bên đó, chính giữa đó mình lạng lên mình trụng. Dạ. Mà trong đây là có cái cật gân. Có đó bên đó. Cái cật. Ở đây nó có rất là nhiều thứ cho mọi người, nghĩa là có cật, có cá, thịt. Ngâm nước đá là khử mùi rồi mọi người. Cô đi thấy nhiều nơi cũng chỉ ngâm vậy thôi. Đây gân cật phải không cô? Này là gân cật á. Mà sao con thấy nó có một tô hả cô? Con tô cắt ra cắt gân tô vậy để có cái chút bán hết cái mình nay ăn nữa cái mình trụng nữa. Dạ. Chứ đâu có được trụng nhiều. Dạ. Trụng liền cái bán nó ngon. Dạ. Cái miếng nó có khác gì chứ miếng nè cật bình thường? Cái này nó chính giữa thôi nè, chính giữa với mình lạng ra. Là cũng chung của cái miếng đó mà này cô lạng ra. Lạng chính giữa ra. Cái cật nó có chính giữa đó, giờ mình lạng này ra. Con cứ tưởng là nó là một cái miếng khúc khác nữa. Đó, con thấy có quá trời sợi luôn. Ở đây mình bán sợi gì vậy cô? Cái này là bún gạo, cái này là hủ tiếu. Bún gạo, hủ tiếu. Mì. Mì có mì sợi lớn, mì sợi nhỏ. Lớn, mì nhỏ. Tiếu. Tiếu, bún gạo. Dạ. Em thích ăn cái nào mình cứ ăn nha. Đó. Mình đang bán tô gì vậy cô? Thập cẩm em. Thập cẩm. Hủ tiếu thập cẩm. Hủ tiếu mì. Thập cẩm này hả cô? Cái này là thập cẩm. Thịt, cá, cật. cẩm là không bỏ mỡ nha. Không bỏ mỡ. Không, mình bỏ mỡ. Trời ơi, nước mỡ hành phi nhìn ngon quá. Rồi. Thập cẩm đầy đủ à? Tô thập cẩm đầy đủ của mình là bao nhiêu cô? 48. 48. Là cái này đúng luôn đúng không cô? 48 này. Có gan, cật, cá, thịt. 1 ly trà đá nữa là 2 ly tổng cộng. Không bỏ mỡ. Quán em bán chắc cũng lâu rồi hả cô? 50 năm cô? Có, tại hồi đời cha mẹ bán tới giờ. Dạ. Vậy là hơn 50. Cái này lấy cá không đi. Con này cá. Con này cá không anh. Thằng kia nó qua nó chết, nó đi ca 2. Chủ quán đi ca 1. Vết xương lên. Cái mì nó rẻ mà. Xương thịt. Cái này cô để qua đây. Sao mình không để lâu lâu tí xíu cô? Cái mềm đó em. Mềm quá. Xương này là nó mềm mà. Dạ. Nó bị nhớt ra. Lát hồi giờ mình để đây. Cái này nó sôi quá, nó mềm quá, nó gục. Nước nóng này. Bây giờ cứ ai ăn thì lấy đây rồi cái mình bỏ cho nước làm nóng cho lại. nó làm nóng cho nóng mà nó. Bỏ miếng hành vô cho he đi ăn thêm. Một chén, chén đồ ăn thêm thì mình bán sao chú? 30. 30 cho chén đồ ăn thêm. Đây đen đen là cái gì vậy cô? Nước nêm. Nước nêm.
nước đặc biệt. Mà Phú có hửi thêm mùi giấm. Giấm là ở ngoài nè. Dạ. Đây chỉ là nước nêm với mỡ thôi. Dạ, nước nêm mỡ thôi. Giấm là ở ngoài, ai ăn mỡ thôi. Vậy là không có. Vớt thịt ra mà nó vẫn còn bọt ha cô ha. Cô cứ vớt bọt sốt vậy đó mọi người. Nước là nó trong đó. À. Cứ lâu lâu là cô múc cái nước lèo nóng bỏ vô đây. Xong cái lúc mà nó nguội nước rồi mình lại bỏ vô đây lại. Sẽ ngọt. Nó có cái nước, có cái vị của những cái cục thịt hơn. Rồi, làm cho con một tô hủ tiếu mì thập cẩm. Với một chén đồ ăn thêm nha cô. Dạ. Mà lấy cho con cái cật gân nha cô. Xem gân cật hay là hủ tiếu mì đó. Hủ tiếu mì thập cẩm mà lấy cho con cái cật gân. Dạ, lấy đủ thứ. Đôi đũa dài truyền thống để trụng mì. Làm đi Vũ. Đủ thứ hả? Đủ thứ. Chậm chậm nha cô, chậm chậm. Cô làm quen tay rồi, tốc độ cực nhanh. À, cô bán đúng cho con nha. Tại con quay lên sao nói vậy á để người ta tới. Anh Ngọc ăn đúng hay mì anh Nước thần thánh. Tớp mỡ. Hành phi. Nước lèo. Đó. Thêm miếng hồng. Rồi. Giờ chén đồ ăn thêm nè. Chén đồ ăn thêm luôn. Chén đồ ăn thêm đừng có lấy gan cho con. Dạ. Cặp gân. Dạ. Cá. Làm trà nóng cho anh Hùng luôn nè. Nóng thổi luôn. Nóng mà má nó mờ luôn nè. Thấy nhiều bạn rất là thích nồi nước lèo mà sôi một. Thực ra có những nồi nước lèo mọi người thấy nó không sôi mà nó nóng. Rồi, các bạn đây. Ở đây. Ok, thì ngày hôm nay là ngày lễ, mình quay này là thứ hai nè, được nghỉ bù luôn nè, cho nên là cái bữa nay đi đường vắng và các quán ăn thì cái lượng khách nó cũng không có đông như những cái ngày thông thường. Mọi người cũng thấy thì mấy cô ở đây cũng chia sẻ bạn là đây là chưa có quen cái ống kính á, cho nên là mình phải chia sẻ phụ với cô. Rồi, bây giờ làm chén nước tương giấm sa tế để chấm nha mọi người. Hỏi thêm ớt này luôn, tiêu luôn. Đó. Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô hủ tiếu thập cẩm. Có một cái sự thay đổi nho nhỏ là hồi nãy Phú gọi cái chén đồ ăn thêm là 30.000, nhưng mà quên cái thằng sườn thịt này cho nên mình đã gọi cái cục này nữa là 30.000 nữa, là cái tô này 60.000. Đây, cục này 30.000 nha. Với là xương thì chúng ta ăn thêm là khoảng 30 đến 50.000. Nếu mà chúng ta ăn xương không hoặc là hủ tiếu xương thì là 53.000. Đó. Đây là tô thập cẩm, cá nè, gân cật nè. Cái này nó sật hơn. Gan. Mình không có lấy gan, lấy đủ cho mọi người. Phú ít ăn gan đó. Thịt. Tô đó thì nó nhỏ nhỏ vậy thôi. Bây giờ gắt tiêu lên nè cho hấp dẫn nè. Đây luôn.
Nước lèo, nước lèo. Ngọt, thanh. Cái hậu nó ngọt hơn. Khi mình nếm vô thì nó có thể nó lạc. Một lát chúng ta có thể thêm nước tương vô nha mọi người. Tại mì dai dai. Lấy hủ tiếu sợi lớn. Sợi lớn. Giờ cho thêm đậm đà nha, một ít nước tương, một miếng giấm cho có vị chua. Trộn. Cái nước nó đã nâng cấp hơn, có đem vị từ sa tế, nó cay, nó sẽ kích vị giác mình hơn. Ở đây xài đồ nhỏ nhỏ không mọi người, cái tôm nhỏ, cái trứng chấm cũng dạng gì nó cũng nhỏ xíu à. Thịt mềm lắm. Mềm ngọt thịt. Miếng sushi cá rồi. Đao pháp của cô nè mọi người. Miếng cá. Ngon. Cá ngon quá. Chung cá đây thì là dạng một cái nguyên liệu ăn thêm chứ nó không phải đặc thuần là hủ tiếu cá nha mọi người. Thông thường nếu mà đặc thuần hủ tiếu cá thì cái nước chấm với lại cái nước lèo người ta sẽ phối làm kiểu đặc biệt hơn. Thứ mọi người nãy giờ chắc trong mong đó là miếng cật. Cật á thì nó sẽ thường là có bám mùi lại. Mà cách xử lý của người Hoa thì thấy là chị Phú quay cũng 2-3 tiệm rồi, thì Phú thấy là chỉ ngâm nước rồi đá với đá thì nó lại khử được mùi. Những ai mà thích ăn cật thì mọi người có thể thử cái cách xử lý này nha, xem như thế nào. Rồi tới miếng gân cật cho mọi người. Gân cật á nó sẽ dai dai hơn, cật hơn. Cái miếng gân cật nó nằm ở phần giữa cho nên là nó vẫn còn một chút thoang thoảng cái mùi, còn cái miếng ở phần ngoài nãy ăn thì không có. Thấy không? Rồi mọi người có nghe âm thanh gì không? Bắt đầu nhộn nhịp rồi. Trời ơi. Sườn có tỉ nè mọi người. Cái phải xin cái ống hút. Đấy. Sữa có cục sườn. Con miếng cá, thích cá. Sashimi cá lóc là chín rồi. Đó. Sớ thịt mà cũng rời đúng không? Nhưng mà vẫn còn cái độ ngọt thịt. Đó.
Mọi người phải ăn nhanh, để nó lâu nó hồi dễ bị nát. Ok. Rất là nhộn nhịp đúng không? Khi mà ăn ở những cái phố người Hoa nấu, người khách tấp nập bán sôi nổi. Thì ngày hôm nay thì mọi người cũng nói chung là mọi người thấy rồi đó, mỗi quán thì sẽ có một cái khác nhau. Đôi khi các cô các chú không có là nhiều khi lo bán và ngại máy không có chia sẻ, cho nên là buộc mình phải cố gắng mình tìm cái để mình nói. Nhiều bạn cũng chửi mình cũng buồn buồn nói nhiều quá. Rồi thì ngày hôm nay chia sẻ một địa điểm với món hủ tiếu thập cẩm mình thích ăn sợi nào thì mọi người có thể đến thưởng thức nha. Nước ở đây thì sẽ ngọt thanh, để gia tăng gia vị thì mọi người hãy thêm nước tương, giấm, sa tế, chút cay cay để kích thích hương vị nhiều hơn. Rồi, xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.